Con chào thầy. Hello, happy to see you again. And how are you today? I am happy. Very happy. Right. Ok, thì lần trước ngày hôm qua là mình có bài kiểm tra định kỳ đó nên không có bài tập ha. Vâng. Thì mình xem qua bài mới. Tuy nhiên trước khi qua bài mới thì thầy có một cái bài hát ha. Đi nghe và đón Vâng. thử. Đây là bài gì nhé? Search for Ping Pong on YouTube. Ping Pong. Going to the zoo to see a kangaroo carry a baby in her pouch. Ho, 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 ho. Going to the zoo to see a peacock walk, walk, walk and pose. Ha, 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 ha. Going to the zoo to see a dolphin jump, jump, jump in the air. Ho, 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 ho. Za, za, zee, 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 zoo, zoo, zoo. Za, za, zee, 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 zoo. Peek-a-zoo. Za, za, zee, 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 zoo, zoo, zoo. Za, za, zee, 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 zoo. Let's go! Going to the zoo to see a penguin waddle, waddle, waddle and flap. Ha, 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 ha. Going to the zoo to see a small skunk fart, fart. Oops, pardon me. Ho, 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 ho. Going to the zoo to see a giraffe stretch, stretch his neck. Ha, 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 ha. Going to the zoo to see a rhino huff, huff, huff and puff. Ho, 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 ho. Pika-zoo! Đấy. Thì theo Chi ha. Từ Vâng. bài hát này thì bữa nay mình học bài đề tài về cái gì? Còn đó nó là về zoo đúng không? Thì trong zoo nó có cái gì? Trong cái sở thú nó có con vật. Con vật. con vật tiếng Anh là In animals, right? Animals. Okay, that's very good. Thì hôm nay mình sang bài số 25. Đó là bài Animal Challenge. Đi sợ. Đấy. Yeah, thì mình nói. Rồi, thầy có một số cái vocabulary Chi nghe và đọc lại cho. Donkey, donkey. Elephant, Elephant. crocodile, Crocodile. À, snake, Snake. monkey, Monkey. bird, Bird. tiger, Tiger. hippo, Hippo. lizard, Lizard. listen. Okay. spider, Spider. polar bear, Polar bear. zebra, Zebra. Yeah, that's good. jellyfish, Jellyfish. bee, Bee. parrot, Parrot. Okay, that's good. Yeah. Donkey, elephant, crocodile, rất nhiều con. Spider, polar bear, rồi parrot. So Chi, what do you like?
Con thích con nào? Đây là bird. You like bird. Okay, that's good. And tell me, what color is it? Is blue. Ah, and what color is the monkey? Is brown. Hmm. And what color is the crocodile? Is green. Is green. Okay, that's good. And what color is the tiger? Is orange. Ah, it's orange. Right, that's good. Okay, vậy mình qua phần grammar. So, use of can, tức là về can và can. Thì can họ sử dụng khi nói về cái khả năng hoặc cái tính khả thi. Ví dụ như con nói I can swim, tôi có thể bơi. Ok, I can swim. Và nó cũng nói đến cái sự cho phép. Dù con nói với bạn là you can use my pen. Bạn có thể sử dụng cái bút của tôi nè. Ok. Còn về can thì sao? Can thì ngược lại thôi. Có nghĩa là không thể. Right. Còn về cấu trúc thì đứng sau can và can con luôn ghi nhớ nha, là động từ nguyên mẫu. Ví dụ he can speak English, cái chữ speak không có thêm gì vào hết, không có thêm s, không có thêm ed gì hết, giữ nguyên ha. Ok, he can speak English này nói về khả năng, anh ta có thể nói tiếng Anh. Ok, that's good. Vâng. And they can speak French, họ không thể nói tiếng Pháp. Ok, and right, bên đây thầy giới thiệu cho con hai cái từ này ha. Một là farm animal, một là wild animals. Farm animals là gia súc. Gia súc là những con vật có thể nuôi trong nhà, nuôi trong trang trại để lấy sữa. Ví dụ như là cow nè, sheep nè, goat, chicken, pig, thì những con mà nuôi được gì đó thì mình sẽ gọi là farm animals. Okay. Ngược lại những cái động vật hoang dã trong rừng rồi đó thì sẽ gọi là wild animals. Wild animals. Okay. So tell me, what's your favorite wild animal? Trong số các loài động vật hoang dã như thế này thì con thích con nào nhất? Is Ừ. Con thích con hổ, báo, sư tử, cua cao cổ hay là voi gì không? Ừ. Nếu con biết từ tiếng Anh thì nói từ tiếng Việt cho Hà. con thưa thầy, con thích con hươu cao cổ. Thì con nói với thầy là
I like giraffe. I like giraffe. Yes, okay, that's very good. Word. Okay, now, which animal can you see in the pictures? Con thử kể tên các loài vật mà con biết trong tranh. Elephant, Yeah, fish, fish. snake, hippo, Mhm. tiger, Yeah, tiger, monkey, monkey, giraffe, giraffe. Con vẹt là parrot. No. parrot, Thì con rắn thì sao? snake, Snake. And fish, fish. Okay, that's fine. spider, Spider, yeah. Crocodile nữa nè. crocodile, Yes. Okay. It's very good. Well done. And now mình tiếp tục. So let's answer the question here. Which and wild animals are funny? Thì con thấy con nào trông rất là vui, thú vị. Wild animals are funny. is monkey, Ah, it's monkey. Huh? Which wild animals are big? is elephant, Ah, it's elephant. Which wild animals are small? is fish, Fish. Which wild animals are ugly? Con nào nhìn rất là xấu xí? is tiger, Tiger. Okay. Very good. Yeah. Đi học đã rồi. Bây giờ mình sẽ xem phần tiếp theo. Thì phần này có một cái chỉ. Phần này. vâng ạ. You listening path for you only have 15. 15 seconds to Second. call it. Second to color each objects. Watches in the picture. You count that You know. you know that you don't have to Finish. finish coloring the The objects. objects in on order to reach the mark, and there are no There are nectar marks for active coloring. coloring. Right? That's good. Well, that's fine. Okay, good. Nào cho thầy biết hả?
Where are the snakes? Còn những con rắn nó nằm ở đâu? Where the snake? Phải Is trên cây không? yes. Thì con sẽ trả lời sao? On. Is They are on the there on the tree. on the trees. Okay. That's right. And now you listen and And call it a snake. Ông nghe thử và cho thầy biết con rắn này có màu gì. no. 25B. Animal Challenge. Look at the picture. Listen and look. There is one example. There are lots of snakes in this picture. Yes, there are. Can you see the snake behind the big flower? The snake behind the big flower? Yes. Can I colour it grey? Yes, that's a very good colour for it. Ok. Đầu tiên mình sẽ call là con rắn nào? Có 3 con. So color is X-ray, right? Very good. Ok, đó là cái ví dụ ha. Bây giờ con nghe những con rắn tiếp theo. 1. There's a snake on the elephant's ear. Colour that snake now. OK. Which colour? Colour the snake on the elephant's ear blue, please. OK. There. So, Con chân như nở ở đâu ạ? ok, vì con nghe lại. Vâng. 1. There's a snake on the elephant's ear. Colour that snake now. OK. Which colour? Colour the snake on the elephant's ear blue, please. OK. There. Right, Mila. Con nghe thấy được. Rồi ạ. Thì con đúng rồi, con này mình sẽ tô màu gì? Is blue. Very good. Ok. Bây giờ câu thứ 2. 2. There's a snake in the water too. I know. Colour that snake now. What colour? Colour the snake in the water red. OK. I'm doing that now. Con chân như rõ. Ok, again. Ear blue. 2. There's a snake in the water too. I know. Colour that snake now. What colour? Colour the snake in the water red. OK. I'm doing that now. Is màu gì con? Màu đỏ. Red. Okay, very good. Well done. And the next one. 3. And there's a snake under the tiger. You're right. Colour that snake yellow. Can you do that? Yes, I can. I'm making it that colour now. Good. 4. One snake is... So,
Okay. The next one. Có một bên màu gì không? Is yellow. Yeah. Okay. And the next one. In the tree. Let's colour that one now. Okay. Can I colour it purple? Yes, you can. Great. The snake in the tree is my favourite colour now. Look. 5, Okay. Is. Chưa nghe rõ. Again. 5, Now. Good. 4, One snake is in the tree. Let's colour that one now. Okay. Can I colour it purple? Yes, you can. Great. The snake in the tree is my favourite colour now. Look. So. Màu gì chị? Is purple. Purple. Okay. This one. Right, and the last one. five, I can see a snake between the monkey and the bird. Me too. Can I colour that one brown, please? Yes, you can. The one between the monkey and the bird. Great. There. Well done. Okay. Màu gì chị? Đây con chưa nghe. Okay, lần nữa. 5, I can see a snake between the monkey and the bird. Me too. Can I colour that one brown, please? Yes, you can. The one between the monkey and the bird. Great. There. Well done. Is brown. Is brown. That's good. Well, very fast. And now. Next one. So some people have bad snacks. Would you like a bad snack? Hmm. Ông có thích nuôi rắn trong nhà không? No, No, I wouldn't. I would. Wouldn't. Yes. Okay. That's good. So, can you see the bird's tail? Nếu con thấy thì con phanh cho thầy. Bird's tail là cái đuôi của con chim đó. Okay, that's good. Can you see the hippo's feet? Yes and no.
No, No, I can't. No. I Okay. can't. Right. Now let's put a tick or cross in the box. Tức là nếu con thấy cái nào thì con tick. Còn nếu không thấy thì đọc cross cho thầy. Okay. Number Vâng. one. Đọc từng câu cho thầy. The spider open Body. body. You're gonna tick and cross. Tick. Tick. And number two. The tiger nose. Yes. Number three. The hippo legs. No. The monkey arm. No. Okay. And The five. elephant head. Yes. Okay. And number six. The Giraffe feet. a giraffe feet. Yes. Okay. Và number seven. The fish tail. Yes. And The bird eyes. No. no. Number nine. The crocodile mouth. No. No. 10. The giraffe. Yes. No. No. Okay. Further. Okay. That's good. And now, you listen to Tom talking about his pets. Write the answer. Tức là trong nhà Tom có nuôi thú cưng thú nuôi thì con nghe và đi vào chỗ trống nghe thông tin. 25D. Animal Challenge. Listen and write. Hello, my name's Tom. I love animals. We've got 3 pets. They're sheep. They say, ba, ba. Our sheep live in our garden. You So Tom has got 3 trees. Three animals at home. the Okay. And they live in his. Nghe lại thôi. ba, ba. We've got 3 pets. They're sheep. They say, ba, ba. Our sheep live in our garden. His gì? Từ cuối. is a garden. Garden và 3 con đó là 3 con gì? Thì là con gì? Là con cừu à? Thì tiếng Anh con gọi là gì? Sheep. Sheep. Yeah, right? 3 sheep. Good. And now, câu tiếp theo. You can come and see them in our garden.
I really like playing with them. They have funny names. Their names Tom likes thích làm gì với chúng? Play with Playing with them. Good. Tên của chúng. They have funny names. Their names are Lucy and Ben and Pat. You Lucy, Ben and Pat. Và thế mà they eat mum. spell Pat P-A-T. They're funny sheep. They eat Mum's flowers. Mum does. They eat mum's Flowers. flowers. Right? Okay. That's very well. Now, next one. Now, you have it. Vâng. What animal can you see? Is sheep. And this Is mouse. and Is goat. hả? Goat. Con dê, girl. Đấy, nó giống cow, con bò hả? Cow. Vâng. And Is bee. bee. And Jellyfish. jellyfish. Lizard. Lizards. And Frog. frog. Okay. So, sheep, a mouse, cow, bee, a jellyfish, a lizard, and a frog. Okay. So what can they do? Theo con thì jump, run, swim, fly, sing và cat. Thì con cừu nó có hay làm gì? Is Maybe là run. vâng. Okay. Thì con frog thì sao? Frog có thể làm Is jump. jump. Okay. Good. Thì con jellyfish. Is swim. Thì con bee. Is fly. Fly. Okay. Good. Well done. And thì mình tiếp tục. Tuy nhiên cái Zoom này nó chuẩn bị hết giờ nha chị, nên con vào lịch Vâng. ghi giùm thầy nha. See you. Ok chị, giờ mình tiếp tục nha. Next one. Yeah. This time you read the sentences and write animal words answer. Hiểu ha? I'm Vâng. green all around. You can find me in and next to water. So it's crocodile. Để mô tả thì đây là crocodile. Ok, con đọc từng câu và chưa hề biết đó là con gì nha. A race and I'm Ray. I'm right and my Body. body is very fat. I can swim, but I can walk too.
A. Mhm. Hippo. Hippo. Yes. And now number 2. I live in trees. I eat bananas. We got tails. A mouse. Monkey. Yeah. Vâng, Right. And number 3. I am long. I eat meat. I have got legs. A snake. That's good. Number 4. I am small and long. I eat insects. I can run. A Lizard. Right. lizard. And number 5. I am big and white. I can walk on 2 legs, and I like eating fish. Rock. A polar bear. Polar bear. Okay. And number 6. I am red or brown, and we got really long eyes. Ears. Long ears. A A donkey. donkey. And number 7. I catch insects and eat him. I got I got what I be. I I got- got. it less. Is a spider. Yeah, it's a spider as well. Well done. And now number 8. I got IV. I got. I got. I got 4 legs, and my OP is white or black. I said black. A sheep. Yeah. Number 9. I live in the seafood. I don't swim like a fish, and I don't have a tail. Jellyfish. Jellyfish. And number 10. I like meat. I am orange and black, and I have the tails. Is
Tiger. That's good. And 11. I got bowls and I eat grass. You can read book from me. Get A me. cow. How? That's so. Well, I eat spider and feathers. I live next to the water. I can jump. Clock. yeah. 13. I can run like a horse. Put my own Body. body is black and white. A zebra. Zebra. Yeah. I am small and I fly to colors. My OP is orange and black. It's a bee. Yeah, it's a bee. And take a look here. Okay, thank you. So tell me, where do animal lives? Okay. Nhìn trên bản đồ này theo con animal sẽ sống ở ocean. Thì bạn nó có sống ocean. Con gì sống ocean? Con này Jellyfish. là it's jellyfish. Live in the ocean. Okay. Và ở Asia. Asia là ở châu Á mình. Thì theo con thì ở khu vực mình có con gì? Thường thì con thấy có con gì? Kể một con bất kỳ, con gì cũng được mà con thấy ở như nước mình, Việt Nam. Hả? Mình mới học á, mới ở cái slide trước có con gì? Con S là frog, là gì nó có? Dạ, tích cực lên, trời mình mới học rất là nhiều con mà. Thầy cứ kể lại thôi. Con phải nhớ một con chứ. Tích cực lên chi? Con hổ là gì? Tiger. À, rồi tiếp. Còn con gì nữa? Con rắn là Snake. Rồi gì nữa? Theo con thì ở Arctic Ocean, nó Bắc Cực thì có con gì? Polar bear. Yeah, okay. Okay, that's fine. Ok, thì bài này kết thúc ha. Như thường lệ thì có bài tập cho Chi nhé. Tại vì con nhớ hoàn thành ha. Ok. Take care and see you next time. Bye bye. See you.